Led như soli luôn. Anh em nào mà trong ngành thì nhìn thấy là các góc cạnh này, các góc cạnh đi vào từng góc từng cạnh nha, led như soli luôn, chuẩn hàng của nó. Đây là em về 1.500 phôi và 1.500 cái logo 3D thế này thì là cắt xít xịt luôn của nó luôn. Phải nghĩ logo này thì bằng nhôm anh em nhá, nhôm điện phân lên màu. Hàng thì rất là ok, anh em cứ kiểm tra nhận hàng thanh toán, lấy lẻ về tự mài thì là 250k một con. Còn đâu anh em nào mà mài để bán ra cho anh em thì eBay khẳng định luôn rẻ hơn cái giá anh em đang lấy là vài chục nghìn một cây nhá.